Rồi tiếp theo mình bắt đầu sẽ làm phần đáy. Đây, mình sẽ lắp vào tang luôn. Cơ bản nó rất là vuông rồi. Khi mình lắp sẽ bị cả 4 chân đều bằng nhau, không bị cập kênh. Như thế chứng tỏ là 4 tang cái khung này nó đã là vuông luôn rồi. Tiếp theo bây giờ là đến giai đoạn mình đóng chốt. Cái đầu đóng chốt phải có keo nhé. Rồi, đóng luôn cho cả 4 mặt luôn.
lật ngược lại để đóng chốt bên kia. Cái vấn đề này với là cái này lưu ý này. Tại vì khi cái thanh này của mình nó chỉ vào thanh trụ nó chỉ vào khoảng 5 ly rưỡi thôi. Khi mình đóng chốt nó đã ngập vào thì đã vào mất giữa thanh rồi. Nhưng bây giờ mình mà đóng chốt tiếp thì nó sẽ bị đè vào cái chốt cũ, lên bắt buộc. Nên bây giờ cái vấn đề bắt buộc là chúng ta lại phải lấy khoan để khoan lại cái lỗ chốt ở mặt bên kia để cho hai cái chốt nó dính vào nhau luôn. Thì nó chắc lồng hay không là do hai cái chốt đấy nó tự khóa vào nhau luôn. Ok. Rồi, mình đã có một cái khung. Bây giờ tiếp theo mình lắp vanh với cả đai trên. Đây là vanh với cả đai trên mình đã khoan lỗ trước rồi. Đây là cái thanh mà ở chỗ mặt cửa mình khoan luôn lỗ 2,5 ly luôn.
Rồi, các bạn xem, đây là thùng đã ghép mì. Và đặc biệt là có một cái thanh ở ngay bên cạnh này, mình sẽ không vào keo vội đây, để tía mình còn vào cái nóc. Thật ra chuẩn hay không ấy, là chỉ cần ngay từ cái mối ghép này là các bạn đã biết mình ghép sơ nó đã khít nhảy rồi. Thì tí nữa mình công đoạn xả với làm nguội thì cái lồng tất cả các mí ghép đều khít, gần như không có một khe hở nào. Sao lấy nét chậm thế. Rồi, ok. Tiếp theo là bây giờ đến vào cái phần nóc.